loạt ảnh cưới lãng mạn của Thanh Hà và nhạc sĩ Phương Uyên tổ chức hôn lễ tại Mỹ. Ca sĩ Thanh Hà và nhạc sĩ Phương Uyên nhận được nhiều lời chúc từ bạn bè đồng nghiệp sau 7 tháng công khai mối quan hệ tình cảm. Thì hôm 15 tháng 9, theo giờ Mỹ, hôn lễ của ca sĩ Thanh Hà và nhạc sĩ Phương Uyên đã chính thức diễn ra. Đám cưới được tổ chức trong không khí lãng mạn và vui vẻ, nhiều bạn bè thân thiết đã có mặt để gửi lời chúc đến hai nhân vật chính trong ngày trọng đại. Phương Uyên và Thanh Hà diện trang phục vừa hiện đại vừa truyền thống. Cụ thể khi thực hiện nghi lễ cưới hỏi, đậm chất văn hóa Việt, cả hai đã tinh tế chọn cho mình chiếc áo dài màu hồng nhã nhặn. Sau đó đến tiệc tối cùng khách mời, Thanh Hà và Phương Uyên mặc đồ cưới lấy tông trắng làm chủ đạo, hạnh phúc cầm tay nhau rót rượu mừng. Có thể thấy, xuyên suốt đám cưới, cả hai lúc nào cũng nở trên môi nụ cười viên mãn. Thanh Hà và Phương Uyên là hai nghệ sĩ đình đám của làng nhạc Việt. Cả hai gắn bó nhiều hơn khi Phương Uyên sang Mỹ làm việc, và nhân dịp lễ tình nhân vừa qua, cặp đôi công khai hẹn hò. Hậu xác nhận mối quan hệ, Thanh Hà và người yêu thoải mái chia sẻ những giây phút vui vẻ, yên bình bên nhau, qua đó truyền tải năng lượng tích cực đến mọi người. Khi cặp đôi thông báo sẽ tổ chức đám cưới ở Mỹ đã khiến nhiều người không khỏi vỡ òa và ngưỡng mộ trước tình cảm mà cả hai dành cho nhau. Trong hôn lễ vừa qua, nhiều bạn bè thân thiết cũng đã có mặt để chứng kiến khoảnh khắc hạnh phúc nhất của cặp đôi. Trong đó có nhiều nghệ sĩ như Hồng Đào, ca sĩ Bằng Kiều, Hồng Ngọc, Quang Dũng, Minh Tuyết.